Martial và Dembele, Hummel và Mbappe là hai trong số 5 cuộc đối đầu cá nhân mà kết quả của chúng ta có thể sẽ có ảnh hưởng tới hồi kết quả chung cuộc của cặp đấu PSG và Dortmund vào đêm nay ngày 8 tháng 5. Thứ nhất là cuộc đối đầu giữa Ian Marcel và Dembele. Marcel thực ra đã chơi tốt từ lâu, nhưng tên tuổi của hậu vệ cánh trái này đang nổi sau những màn trình diễn ấn tượng gần đây, và trong đó là có 9 lượt đi với PSG. Cầu thủ đã thuộc biên chế của Chelsea đã góp công lớn giúp Dortmund bịt chặt mọi khoảng trống trước khung thành và khiến dàn sao của PSG không thể ngọ ngoại. Ở trận lượt về này thì Dembele tiếp tục được kỳ vọng sẽ là mũi khoan quan trọng với PSG trong bối cảnh Mbappe sẽ tiếp tục bị phong tỏa và khó có thể phát huy hết năng lực trong điều kiện không có nhiều khoảng trống để thể hiện điểm mạnh về tốc độ. Sự lắt léo và khó lường của Dembele sẽ là một bài toán hóc búa với Martial, nhưng ngược lại, hậu vệ của Dortmund cũng là một hòn đá tảng mà Mbappe không dễ dàng vượt qua. Cặp đấu thứ hai là Kylian Mbappe và Mats Hummel. Ở trận lượt đi, Mbappe đã có màn trình diễn dưới sức. Một mặt là bởi PSG của anh đã không kìm được cách để khoan thủng hệ thống phòng ngự tầng lớp của Dortmund. Mặt khác, bản thân anh cũng tỏ ra không thoải mái và thiếu hiệu quả khi được bố trí chơi gần trung lộ, nơi anh vấp phải bản lĩnh và kinh nghiệm của Mats Hummel. Trung vệ người Đức đang ở trong những ngày tháng đẹp đẽ. Cứ tưởng anh đã qua thời kỳ đỉnh cao từ lâu, nhưng không phải, mà nhà cựu vô địch thế giới vẫn đang chơi bóng ở đỉnh cao. Nếu Mbappe lại một lần nữa được huấn luyện viên Enrique bố trí đá ở trung lộ, thì Hummel sẵn sàng một lần nữa khiến ngôi sao người Pháp sẽ phải tắt điện. Thứ ba sẽ cặp đối đầu giữa Marquinhos và Nicolas Fulrak. Fulrak không phải là một cái tên khiến các cổ động viên phấn khích, nhưng tiền đạo người Đức vẫn đang âm thầm làm tốt công việc của mình. Mùa này, anh đã có tổng cộng 26 đóng góp về bàn thắng, trong đó có 16 pha lập công và 10 tiền đạo. Ở lượt đi thì chính cầu thủ 31 tuổi là tác giả của bàn thắng duy nhất. Không dễ để bắt chết một tiền đạo như Fulrak. Anh có thể hình, thể lực rất là tốt, nhưng lại không ngại di chuyển để kết nối với các vệ tinh xung quanh. Ở sân công viên các hoàng tử đêm nay thì nhiệm vụ khó khăn ấy sẽ được trao qua Marquinhos. Trung vệ kỳ cựu người Brazil sẽ cần phải duy trì sự tập trung trong suốt 90 phút hoặc hơn nếu muốn hoàn thành nhiệm vụ của mình. Thứ tư là Mendes và Sancho. Ở trận lượt đi, Sancho đã có màn trình diễn rực sáng. Một mình anh đã có tới 12 pha đi bóng thành công. Nạn nhân phần lớn những pha đi bóng ấy không ai khác chính là hậu vệ trái của PSG là Nuno Mendes. Cầu thủ người Bồ Đào Nha thực sự đã trải qua một buổi tối ác mộng. Sancho tất nhiên muốn tiếp tục tái hiện màn trình diễn ấy ở Paris. Cầu thủ người Anh đang ở một giai đoạn rất tốt trong sự nghiệp. Nếu anh duy trì được phong độ này thì cánh cửa tương lai sẽ rộng mở hơn rất nhiều, và đó là sẽ một động lực to lớn cho cầu thủ đang trục biên chế của MU. Và đương nhiên,